Xin chào các bạn. Nhật Bản, xứ sở hoa anh đào không chỉ nổi tiếng với công nghệ hiện đại, phong cảnh tuyệt đẹp và nền văn hóa tinh tế mà còn ẩn chứa vô số sự thật thú vị khiến cho cả thế giới phải kinh ngạc. Từ kiểu thời trang kỳ lạ, các loại quả đắt tiền cho đến những lễ hội chẳng giống ai, khiến cho người nước ngoài vừa tò mò vừa ngỡ ngàng. Tất cả không chỉ phản ánh sự sáng tạo, tỉ mỉ và văn hóa độc đáo của người Nhật Bản, mà còn là minh chứng cho cách mà đất nước này kết hợp truyền thống và hiện đại, biến mọi thứ từ nhỏ nhặt cho đến phức tạp trở thành trải nghiệm khó quên. Trong video hôm nay, hãy tiếp tục cùng chúng mình khám phá những điều kỳ lạ, thú vị và đầy bất ngờ mà chỉ có Nhật Bản mới có nha. Trào lưu làm răng khểnh. Nhắc đến Nhật Bản, người ta thường nghĩ đến vẻ đẹp tinh tế, chuẩn mực và chỉnh chu, nhưng có một điều khiến cho cả thế giới phải ngạc nhiên, đó là trào lưu làm răng khểnh hay còn gọi là yaeba. Ở nhiều quốc gia, hàm răng đều tăm tắp được xem là tiêu chuẩn của cái đẹp, thì ở Nhật, không ít người lại chấp nhận bỏ tiền để làm răng lệch đi cho cố tình tạo khuyết điểm. Nghe thật lạ, nhưng đây là một xu hướng thẩm mỹ cực kỳ nổi tiếng, đặc biệt trong giai đoạn từ 2010 cho đến 2015, và nó cho thấy cách mà người Nhật nhìn nhận cái đẹp không giống với phần còn lại của thế giới. Đối với họ, răng khểnh tạo cảm giác ngây thơ, dễ gần, không hoàn hảo mà đáng yêu, đặc biệt là ở nữ giới. Xu hướng này bùng nổ nhiều đến mức nha khoa Nhật Bản đã mở dịch vụ chuyên biệt để làm răng khểnh, với chi phí trung bình từ 270 cho đến 540 đô la mỗi răng, tùy thuộc vào loại vật liệu. Kỹ thuật phổ biến nhất là gắn răng giả nhỏ lên răng thật bằng composite hoặc là sứ, tạo cảm giác lệch tự nhiên nhưng vẫn chắc chắn và có thể tháo được nếu muốn. Các idol, diễn viên, ca sĩ có răng khểnh cũng vô tình góp phần đẩy mạnh xu hướng này, điển hình như Itano Tomomi, một thành viên của ban nhạc AKB48, hay là Sawajiri Erika, nữ chính trong bộ phim Một lít nước mắt, và Yamazaki Kento, nam diễn viên hàng đầu của xứ sở hoa anh đào. Tuy nhiên thì không phải ai cũng ủng hộ trào lưu này. Một bộ phận bác sĩ nha khoa và phụ huynh phản đối vì cho rằng răng khểnh có thể gây khó khăn trong vệ sinh răng miệng và tăng nguy cơ sâu răng. Hơn nữa thì khi về già, răng khểnh khiến mặt bị hóp vào sâu hơn nên các bác sĩ thường xuyên khuyên nhổ chiếc răng này khi lớn tuổi. Dù vậy thì không ít cô gái Nhật vẫn cho biết họ làm răng khểnh vì tin rằng con trai sẽ thích và điều đó giúp cho họ trở nên duyên dáng, dễ thương hơn trong mắt người khác. Răng đen và không lông mày. Nếu quay ngược thời gian về thời kỳ Heian và Edo, bạn sẽ phải choáng váng trước một trào lưu làm đẹp từng thống trị xã hội Nhật Bản suốt hàng trăm năm, đó là làm răng đen và không lông mày. Nghe có vẻ kỳ quặc, nhưng vào thời điểm đó, đây chính là biểu tượng của quyền lực, sự sang trọng và chuẩn mực cái đẹp. Phụ nữ quý tộc, thậm chí cả nam giới tầng lớp samurai đều tự nhuộm răng thành màu đen bóng loáng và cạo sạch lông mày, một phong cách thẩm mỹ khiến cho nhiều người nước ngoài khó mà tin nổi. Phong tục răng đen hay là ohaguro được tạo ra bằng cách đun mặt sắt với giấm để tạo ra hợp chất màu đen rồi phết lên răng, giúp răng sáng bóng như gương. Với người Nhật xưa, răng trắng mới là xấu và răng đen mới là đẹp. Răng đen tượng trưng cho sự trưởng thành, trung thủy và địa vị xã hội. Phụ nữ khi kết hôn hoặc là samurai khi đạt đến một vị trí nhất định sẽ nhuộm răng đen để thể hiện phẩm hạnh và địa vị. Thậm chí trong văn học Nhật Bản, một nụ cười đen bóng được mô tả là nét đẹp quyến rũ hàng đầu của phụ nữ quyền quý. Song hành với hàm răng đen là phong cách không lông mày, được gọi là hikimayu. Thay vì cạo lông mày rồi để trống, phụ nữ Nhật thời cổ sẽ vẽ lại hai lông mày nhỏ hình bầu dục, đặt ở cao hơn vị trí thật, tạo hiệu ứng khuôn mặt thanh tú, xa cách, kiêu sa. Điều này cho thấy thẩm mỹ thời bấy giờ hướng tới hình tượng trầm tĩnh, kín đáo và cao quý, hoàn toàn trái ngược với tiêu chuẩn hiện đại, thiên về tự nhiên và tươi sáng. Tất nhiên là khi phương Tây bắt đầu ảnh hưởng mạnh vào thế kỷ 19 thì cả hai phong cách này đều dần bị xem là lỗi thời. Chính phủ Minh Trị thậm chí còn cấm thực hành ohaguro trong nỗ lực Tây hóa đất nước. Đến đầu thế kỷ 20, việc nhuộm răng đen và vẽ lông mày cao đã biến mất khỏi xã hội Nhật Bản và chỉ còn xuất hiện trong nghệ thuật biểu diễn truyền thống như là kabuki, no và các lễ hội dân gian. Lễ hội diễu hành của quý. Kanamara Matsuri có nghĩa là lễ hội dương vật thép. Dù nghe tên có vẻ hài hước, nhưng nó thực chất lại là một trong những sự kiện văn hóa độc đáo và mang ý nghĩa sâu sắc. Mỗi năm vào đầu tháng 4, đền Kanayama tại thành phố Kawasaki thuộc tỉnh Kanagawa lại trở thành tâm điểm chú ý khi hàng nghìn người đổ về để chứng kiến các đoàn rước khổng lồ mang theo hình tượng sinh thực khí nam giới, từ kiểu truyền thống bằng gỗ, phiên bản kim loại cho đến màu hồng dành cho giới trẻ. Tất cả đều được rước trên đường phố trong tiếng nhạc,
tiếng hò reo, những nụ cười và một bầu không khí cực kỳ cởi mở khiến cho du khách quốc tế ngỡ ngàng. Đồng thời thì khắp đường phố còn xuất hiện hình ảnh của Quý, từ đồ ăn bán trên đường như là bánh, kẹo mút, đồ chơi, đồ lưu niệm cho đến đồ hóa trang của du khách. Nhưng đằng sau hình ảnh gây sốc văn hóa ấy là câu chuyện về sinh sản, an lành và bảo vệ sức khỏe đã tồn tại suốt nhiều thế kỷ trong văn hóa Nhật Bản. Theo truyền thuyết, ngày xưa có một con quỷ ẩn trong âm đạo của một cô gái trẻ và cắn mất dương vật của những người đàn ông đến gần nàng. Một thợ rèn đã tạo ra một chiếc cổ quý bằng kim loại, đánh bại con quỷ và giải thoát lời nguyền. Từ đó thì người dân dựng nên đền Kanayama và tôn vinh hình tượng sinh thực khí như một biểu tượng bảo vệ tình yêu, sức khỏe tình dục và sinh nở thuận lợi. Đặc biệt là gái bán hoa sẽ đến lễ hội để cầu nguyện nhằm mong được bảo vệ khỏi các bệnh lây truyền. Trải qua thời Edo rồi đến hiện đại, lễ hội vẫn được duy trì vì người Nhật tin rằng cầu nguyện tại lễ rước sẽ mang lại hôn nhân bền lâu, con cái khỏe mạnh và may mắn trong công việc. Bước sang thế kỷ 20, Kanamara Matsuri tiếp tục phát triển nhưng mang thêm một lớp ý nghĩa mới, nâng cao nhận thức về an toàn tình dục và hỗ trợ bệnh nhân HIV/AIDS. Toàn bộ lợi nhuận từ lễ hội, bao gồm cả quà lưu niệm, kẹo, áo phông và đồ quyên góp đều được chuyển cho các tổ chức chống căn bệnh thế kỷ. Vì vậy, du khách sẽ càng trân trọng tinh thần nhân văn của sự kiện thay vì chỉ nhìn nó như một lễ hội kỳ quặc. Những loại quả kỳ lạ. Nếu bạn nghĩ trái cây chỉ để ăn thì Nhật Bản sẽ khiến bạn thay đổi hoàn toàn suy nghĩ. Ở đất nước này, chúng không chỉ đơn thuần là thực phẩm mà còn là món quà xa xỉ, biểu tượng đẳng cấp, thậm chí là nghệ thuật trồng trọt chính xác đến từng mm. Và vì thế mới xuất hiện cả một vũ trụ những loại quả kỳ lạ mà người nước ngoài chỉ biết há hốc miệng khi nhìn giá. Hãy tưởng tượng bạn bước vào một siêu thị cao cấp ở Tokyo và thấy dưa lưới Yubari King, lớp vỏ lưới hoàn hảo, hình tròn tuyệt đối, hương thơm tinh tế, nhưng giá không phải vài trăm đô mà có thể lên tới 12.000 đô la một quả. Còn những cặp Yubari đấu giá đặc biệt từng chạm ngưỡng 30.000 đô la, gần bằng một chiếc ô tô cỡ nhỏ, và điều còn gây sốc hơn đó là người Nhật thực sự mua về để làm quà biếu. Tiếp theo là dưa hấu vuông, cần phải nhấn mạnh là hình vuông chứ không phải là hình tròn. Chúng được trồng trong khuôn để tiết kiệm diện tích lưu trữ và vận chuyển, nhưng ngày nay đã trở thành biểu tượng của sự sang trọng. Một quả có giá khoảng 800 đô la, nhưng dưa hấu hình vuông không phải để ăn vì được thu hoạch khi còn non để giữ nguyên hình, và người Nhật thường mua về để trưng bày trong nhà hoặc là cửa hàng. Đỉnh cao của độ dị phải kể đến nho Ruby Roman của tỉnh Ishikawa, mỗi quả to bằng trái mận nhỏ với hàm lượng đường lên tới mức gần như kẹo tự nhiên. Một chùm thường có giá khoảng từ 90 cho đến 450 đô la, nhưng chùm đấu giá kỷ lục từng đạt mức 8.400 đô la. Có thể nói, đây không còn là trái cây mà là một bộ sưu tập. Chưa hết, còn xoài Taiyo no Tamago từ Miyazaki, màu đỏ cam rực như phát sáng, mỗi trái phải đạt độ ngọt, kích thước và vẻ ngoài hoàn hảo mới được cân nhãn. Một quả xoài hạng cao có giá tới 3.744 đô la, khiến cho người nước ngoài nghe xong chỉ biết bật cười vì sợ rơi nước mắt. Và nếu như bạn thích dâu tây thì dâu Sembikia Queen là nữ hoàng, nổi bật với màu đỏ ngọt ngào và vẻ tuyệt đẹp. Khoảng 85 đô la cho một hộp nhỏ 12 trái, và ăn xong bạn sẽ tự hỏi có nên nhai chậm để đỡ phí hay không. Ngoài ra thì còn có táo Sekai Ichi, quýt Decopon hay là dưa hấu Densuke, tất cả đều nằm trong top 10 loại trái cây đắt nhất thế giới và riêng Nhật Bản đã chiếm tới 8 loại. Điều đáng nói là người Nhật không xem trái cây là xa xỉ một cách khoe mẽ. Trong văn hóa tặng quà của họ, một món quà phải thể hiện sự tôn trọng và hoàn hảo. Vì vậy trái cây được chăm sóc tỉ mỉ, cắt tỉa công phu từng chùm, soi từng vết xước và chỉ chọn những quả hoàn mỹ nhất. Thậm chí ở các trang trại cao cấp, mỗi quả có thể được bọc riêng, đeo thẻ tên và theo dõi quá trình sinh trưởng, gần như chăm một đứa trẻ VIP. Ô chỉ dùng một lần duy nhất. Nhật Bản là quốc gia có mưa nhiều, như tại thủ đô Tokyo, mỗi năm có tới 116 ngày trời đổ mưa. Kết quả là có 130 triệu chiếc ô được tiêu thụ mỗi năm, trong đó có khoảng 60% trong số này là ô nhựa, nghĩa là có tới 78 triệu chiếc ô nhựa được mua hàng năm. Tuy nhiên thì điều này lại phát sinh văn hóa dùng ô một lần rồi vứt. Nghe thì vô lý, nhưng ở Nhật Bản thì lại hoàn toàn hợp lý. Hãy tưởng tượng bạn đang đi bộ qua Shibuya hay là Shinjuku, trời đang nắng đẹp, bỗng nhiên cơn mưa bất chợt đổ xuống. Điều này rất bình thường ở xứ sở hoa anh đào, và ngay lập tức người Nhật không cần chờ tạnh mưa, không chen nhau trù dưới mái hiên. Họ đơn giản là bước vào cửa hàng tiện lợi gần nhất, mua một chiếc ô nhựa trong suốt giá rẻ, bình thường chỉ khoảng từ 2 cho đến 4 đô la, che mưa xong rồi lại để đâu đó và bỏ đi. Không phải vì họ lãng phí, mà bởi vì trong nhịp sống nhanh và bận rộn,
mang theo ô được xem là phiền toái và mua một cái mới lại quá dễ và quá rẻ. Cứ thế, mỗi cơn mưa lớn qua đi là cả thành phố lập tức xuất hiện hình ảnh quen thuộc. Những chiếc ô nhựa trong suốt bị bỏ lại tại ga tàu, để quên trong quán ăn, chất ở thùng rác hoặc là dựng ở lối vào cửa hàng. Nhưng đằng sau sự tiện lợi ấy lại là một mặt trái lớn. Loại ô nhựa trong suốt này rất khó tái chế vì chúng được làm từ hỗn hợp kim loại và nhựa, nên nhiều thành phố phải chi ra một khoản tiền khổng lồ để xử lý rác ô mỗi năm. Có thời điểm mùa mưa, lượng ô vứt bỏ tăng đột biến đến mức nhân viên vệ sinh phải thu gom hàng xe tải mỗi ngày. Một số bãi rác từng ghi nhận ô chiếm tới 10% tổng lượng rác nhựa cồng kềnh trong các đợt mưa dài. Điều này khiến cho chính quyền và các tổ chức môi trường lo ngại, thúc đẩy chiến dịch mang ô cá nhân, dùng ô gấp tái sử dụng hoặc là cho thuê ô thông minh bằng QR tại một số nhà ga Tokyo. Những căn phòng nhàm chán. Nếu bạn nghĩ Nhật Bản chỉ có những điều kỳ lạ dễ thương như là anime, cà phê hầu gái hay là toilet thông minh thì hãy chuẩn bị tinh thần, bởi có một sự thật gây sốc mà rất ít người nước ngoài biết đến. Những căn phòng nhàm chán được tạo ra để khiến nhân viên chủ động xin nghỉ việc. Nghe giống như phim tâm lý kinh dị, nhưng ở Nhật Bản, điều này đã từng tồn tại thật và nó đã phản ánh một góc tối của văn hóa công sở nơi mọi người không thể dễ dàng bị sa thải. Luật lao động Nhật Bản bảo vệ nhân viên rất mạnh, khiến việc cho thôi việc gần như bất khả thi nếu không có lý do cực kỳ chính đáng. Vì vậy, một số công ty đã không đuổi nhân viên mà họ khiến nhân viên tự nản và tự rời đi. Từ đó, những căn phòng nhàm chán đã được ra đời và chúng hoạt động như thế này. Nhân viên bị đưa ra khỏi công việc chính, không có dự án, không có trách nhiệm, không có mục tiêu. Họ được chuyển đến một căn phòng nhỏ, hầu như không có gì ngoài ghế, bàn và máy tính không có chức năng quan trọng. Một số người bị giao những công việc lặp lại vô nghĩa như là đếm giấy, phân loại tài liệu cũ, ngồi chờ cả ngày để nhận email mà chẳng bao giờ đến. Mỗi ngày trôi qua nặng nề, đơn điệu và bào mòn tinh thần, không có cảm giác đóng góp, không có thành tựu, không có tương tác, chỉ có thời gian kéo dài đến vô tận. Đối với nhiều nhân viên Nhật Bản vốn có tinh thần làm việc tận tụy, môi trường như vậy là đòn đánh tâm lý mạnh hơn cả khiển trách công khai. Ở một số công ty, những người bị chuyển đến căn phòng nhàm chán bị coi như những người đã thất bại, nằm ngoài tập thể, khiến cho họ cảm thấy bị bẽ mặt và tự ti. Một số nhân viên thừa nhận rằng chỉ sau vài tuần đã bắt đầu suy sụp tinh thần, mất ngủ, lo âu và sau vài tháng thì đích thân xin nghỉ việc, điều mà doanh nghiệp mong muốn. Điều đáng sợ là mọi thứ được thực hiện hợp pháp, công ty không sa thải, không cắt lương, không vi phạm luật. Nhân viên vẫn đi làm đủ giờ, nhận đủ lương nhưng mất đi động lực sống. Các phương tiện truyền thông Nhật Bản từng gọi đây là hình phạt im lặng, không hét, không đe dọa, chỉ đơn giản là khiến cho bạn cảm thấy mình không còn giá trị tồn tại. Tuy nhiên vào năm 2015, tòa án thành phố Osaka đã phạt công ty Daiwa 12.400 đô la vì sử dụng căn phòng nhàm chán. Từ đó thì làn sóng chỉ trích từ công luận và áp lực bảo vệ sức khỏe tinh thần khiến cho các doanh nghiệp hạn chế hơn việc sử dụng hình thức tàn nhẫn này. Máy bán hàng tự động có tất cả mọi thứ. Nhật Bản nổi tiếng với công nghệ phát triển, nhưng nếu có thứ gì thể hiện rõ nhất sự kỳ lạ mà tiện lợi của đất nước này thì đó chính là máy bán hàng tự động. Người nước ngoài khi đến đây đều bị choáng vì chúng xuất hiện ở khắp mọi nơi, từ ga tàu, trung tâm thương mại, khu dân cư, trường học cho đến giữa rừng, cạnh suối nước nóng, thậm chí trên đỉnh núi Phú Sĩ. Thống kê cho thấy, Nhật Bản có tới 5.520.000 máy bán hàng tự động, tức trung bình 22,5 người có một máy. Nhưng điều khiến cho du khách ngạc nhiên không chỉ là số lượng khổng lồ mà là chúng bán gần như mọi thứ trên đời. Ban đầu thì bạn sẽ nhìn thấy những thứ quen thuộc như là nước ngọt, trà xanh, cà phê lon nóng lạnh, nhưng càng tò mò thì bạn càng mở khóa hàng loạt những bất ngờ. Có máy bán cả mì ramen nóng, bánh xèo, hamburger, cà ri, takoyaki và thậm chí là mì udon bốc khói lấy ăn liền, tất cả chỉ cần vài phút chờ. Còn nếu muốn bữa ăn sang hơn thì vẫn có máy bán cả thịt bò wagyu loại đắt đỏ, đóng gói chân không như quà lưu niệm. Nhưng máy bán hàng không chỉ phục vụ đồ ăn mà còn có cả cà vạt, ô, quần lót, tất, găng tay, pin, đồ vệ sinh cá nhân, thậm chí là cả cà phê mới xay từ máy nghiền hạt ngay trước mắt. Nhưng điều khiến du khách sốc nhất là loạt mặt hàng quá sức kỳ quặc, chẳng hạn như bọ cành cứng sống cho trẻ em nuôi, đồ lót cosplay, tượng Phật, bùa may mắn, đồ chơi người lớn và cả lon không khí sạch từ Hokkaido cho những người muốn mang mùi của thiên nhiên về nhà. Một số nơi có máy bán cá coi thu nhỏ, túi nhu yếu phẩm phòng thiên tai hay là lẩu đóng hộp. Thậm chí trong giai đoạn dịch bệnh, Nhật còn xuất hiện máy bán trứng gà tươi, khẩu trang và bộ xét nghiệm Covid, cứ đặt tiền là có ngay mà không cần tiếp xúc với ai.
Điều thú vị là dù xuất hiện ở những nơi công cộng, tỷ lệ phá hoại máy gần như bằng không. Người Nhật tôn trọng tài sản chung, vì vậy máy bán hàng tự động có thể hoạt động an toàn 24/7 mà không cần bảo vệ. Đó là lý do công nghệ này phát triển mạnh mẽ đến như vậy. Khách sạn con nhộng. Nhật Bản không chỉ nổi tiếng với các nhà trọ truyền thống hay những khách sạn tình yêu nhiều màu sắc, mà còn có một loại hình độc nhất vô nhị khiến cho du khách quốc tế phải há hốc, đó là khách sạn con nhộng. Ý tưởng này ra đời vào những năm 1979 với khách sạn đầu tiên là Capsule Inn Osaka và nhanh chóng trở thành biểu tượng của đô thị hóa Nhật Bản. Nó giúp tiết kiệm không gian, chi phí hợp lý, tiện lợi cho những ai cần chỗ ngủ tạm thời sau một ngày dài làm việc hoặc là đi du lịch. Điểm đặc biệt là mỗi phòng thực chất chỉ là một cái ống hình chữ nhật, vừa đủ cho một người nằm, dài khoảng 2 mét, rộng 1 mét và cao 1 mét, với một chiếc nệm, chăn, đèn đọc sách và ổ cắm điện. Nghe thì nhỏ, nhưng chính sự tinh gọn này lại giúp tiết kiệm tối đa diện tích giữa các thành phố đông đúc như là Tokyo, Osaka hay là Nagoya. Những khách sạn con nhộng không chỉ là nơi ngủ, nhiều nơi còn được trang bị nhà tắm kiểu Nhật onsen, phòng xông hơi, phòng giải trí và wifi tốc độ cao, khiến cho trải nghiệm vừa tiện lợi vừa thoải mái. Một số chuỗi hiện đại còn có máy điều khiển nhiệt độ, đèn LED đổi màu, hệ thống khóa điện tử, thậm chí là cả máy tính cá nhân hoặc là TV mini trong mỗi capsule. Giá cả rất hợp lý, dao động từ 18 cho đến 36 đô la một đêm, khiến nó trở thành một lựa chọn lý tưởng cho nhân viên văn phòng, du khách ngân sách thấp và cả những người thích trải nghiệm sự khác biệt. Đặc biệt trong dịp Thế vận hội mùa hè được tổ chức tại Tokyo vào năm 2021, khi lượng khách quốc tế tăng đột biến, nhiều khách sạn con nhộng được tân trang lại và xuất hiện những phiên bản siêu sang, phòng đôi, phòng gia đình hay là phòng có ban công nhỏ nhìn ra thành phố, biến trải nghiệm này từ giấc ngủ tạm thời trở thành trào lưu du lịch. Hơn nữa thì một số nơi còn trở thành điểm check-in nổi tiếng trên Instagram, khiến cho giới trẻ tò mò và háo hức trải nghiệm. Lễ hội nguy hiểm chết người. Nếu bạn nghĩ Nhật Bản chỉ có những lễ hội nhẹ nhàng với hoa anh đào và âm nhạc truyền thống, thì hãy chuẩn bị tinh thần cho Danjiri Matsuri, một trong những sự kiện cực kỳ sôi động, náo nhiệt và nguy hiểm nhất tại nước này. Lễ hội được tổ chức vào tháng 9 và tháng 10 hàng năm tại thành phố Kishiwada thuộc tỉnh Osaka, với truyền thống kéo những chiếc xe gỗ khổng lồ nặng hàng tấn quanh các con phố hẹp. Những chiếc xe này được trang trí cực kỳ cầu kỳ, chạm trổ tinh xảo và được gọi là Danjiri, tượng trưng cho sự may mắn và phước lành cho cộng đồng. Người dân địa phương, thường là nam thanh niên khỏe mạnh, sẽ chia thành các nhóm, hò hét và dùng toàn bộ sức lực để kéo xe gỗ tốc độ cao, đồng thời thực hiện các khúc cua gắt, những màn xoay xe ngoạn mục khiến cho cả lễ hội tràn đầy năng lượng và adrenaline. Nhưng điều khiến lễ hội này trở nên nổi tiếng toàn cầu không chỉ vì sự rực rỡ mà còn là mức độ nguy hiểm của nó. Vì các con phố ở Kishiwada rất hẹp, nên việc kéo những chiếc xe nặng hàng tấn với tốc độ nhanh dẫn đến rất nhiều tai nạn nghiêm trọng. Theo thống kê, mỗi năm lễ hội ghi nhận ít nhất vài chục người bị thương, từ chảy xước nhẹ cho đến gãy xương. Thậm chí trong thời gian từ 2013 cho đến 2023 đã có 10 người thiệt mạng, tức là trung bình có một trường hợp tử vong mỗi năm. Do mức độ nguy hiểm cao nên lễ hội Danjiri Matsuri vừa hấp dẫn vừa khiến cho du khách phải nín thở. Chính vì vậy mà các nhà tổ chức luôn nhấn mạnh tinh thần kỷ luật, huấn luyện nghiêm ngặt dành cho người kéo xe và sự giám sát chặt chẽ để giảm thiểu rủi ro. Một điểm đặc biệt khác là tinh thần cộng đồng và văn hóa truyền thống mà Danjiri mang lại. Mỗi khu phố đều có một chiếc xe riêng, đại diện cho sự đoàn kết và danh dự. Người dân trang trí xe, mặc trang phục truyền thống, biểu diễn âm nhạc trống và sáo và cùng nhau hò hét cổ vũ. Thậm chí các gia đình và doanh nghiệp địa phương đều tham gia, từ việc đóng góp tiền bạc, chuẩn bị trang phục cho đến huấn luyện thanh niên. Đó là lý do vì sao lễ hội vẫn được tổ chức hàng năm và trở thành biểu tượng văn hóa mạnh mẽ của Kishiwada. Công ty lâu đời nhất trên thế giới. Khi nói đến sự bền bỉ và truyền thống trong kinh doanh, Nhật Bản chính là vua của thế giới. Không phải ngẫu nhiên mà đất nước này nổi tiếng với những công ty hoạt động hàng trăm năm, trở thành biểu tượng sống của tinh thần kiên trì, đổi mới và tôn trọng truyền thống. Theo thống kê, trong số 5.586 doanh nghiệp có tuổi đời trên 200 năm thì có 3.146 công ty ở Nhật Bản, tức là chiếm 56%, còn trong 50 doanh nghiệp lâu đời nhất thế giới thì nơi đây có tới 37, chiếm cả 5 vị trí dẫn đầu. Một ví dụ điển hình là Kongo Gumi được thành lập vào năm 578 công nguyên, chuyên xây dựng chùa chiền Phật giáo và đã tồn tại hơn 1.400 năm trước khi trở thành công ty con của tập đoàn xây dựng Takamatsu vào năm 2006. Đây là bằng chứng cho thấy thành công không chỉ là lợi nhuận ngắn hạn mà còn là duy trì giá trị lâu dài,
truyền lại cho các thế hệ. Điều khiến cho những doanh nghiệp lâu đời ở Nhật Bản trở nên đặc biệt không chỉ là tuổi thọ mà còn là tinh thần quản lý độc đáo. Họ chú trọng giữ nghề nghiệp truyền thống, đào tạo nhân viên bài bản và đặt uy tín lên trên lợi nhuận. Ví dụ, nhiều nhà trọ truyền thống ryokan, cửa hàng kimono hay là xưởng rượu sake đã hoạt động liên tục hàng trăm năm và mỗi thế hệ đều kế thừa tay nghề, kỹ thuật và bí quyết gia truyền. Không ít doanh nghiệp vẫn còn giữ nguyên tắc sản xuất thủ công, chọn lựa nguyên liệu cao cấp dù chi phí tăng cao để đảm bảo chất lượng và danh tiếng. Đây chính là lý do các thương hiệu lâu đời ở Nhật Bản luôn được khách hàng trong và ngoài nước tin tưởng dù thị trường hiện đại đầy cạnh tranh. Một điểm thú vị nữa là cách mà các doanh nghiệp lâu đời thích nghi với thời đại mới. Nhiều công ty vẫn giữ cơ cấu gia đình nhưng đồng thời áp dụng công nghệ hiện đại, mở rộng thị trường ra quốc tế hoặc là kết hợp sản phẩm truyền thống với nhu cầu hiện đại. Nhìn chung, những doanh nghiệp lâu đời ở Nhật Bản là minh chứng sống động cho triết lý giữ gìn quá khứ để sống tốt trong hiện tại và hướng tới tương lai. Chúng không đơn thuần là công ty kinh doanh mà còn là di sản văn hóa, nơi lưu giữ tay nghề, nghệ thuật và giá trị xã hội. Tắm trong nước dùng. Nếu bạn nghĩ đi tắm chỉ đơn giản là đứng dưới vòi sen hay là ngâm mình trong bồn, thì Nhật Bản sẽ khiến bạn phải sửng sốt với một trải nghiệm cực kỳ kỳ lạ nhưng lại cực kỳ thú vị, đó là tắm trong nước lẩu nóng. Ý tưởng thì nghe có vẻ khó tin, nhưng đây thực sự là một trong những trào lưu trải nghiệm độc đáo, kết hợp ẩm thực và thư giãn theo cách hoàn toàn mới. Đến với Yunesun Spa ở thị trấn Hakone thuộc tỉnh Kanagawa, du khách sẽ có cơ hội được trải nghiệm một thế giới tắm suối nước nóng cực kỳ khác lạ, khi không chỉ ngâm mình trong nước suối bình thường mà còn được bơi lội trong nước ramen, rượu vang, cà phê, rượu sake và trà xanh, một phong cách vô cùng độc đáo. Trước hết, bồn tắm hình bát mì ramen cho phép nhiều người cùng tắm trong nước dùng thịt lợn ramen thật. Spa khẳng định rằng việc tắm này có lợi cho sức khỏe bởi collagen trong thịt lợn sẽ làm đẹp da và tăng cường trao đổi chất. Bên cạnh đó thì spa còn có bồn tắm rượu vang, nơi nước được pha với rượu thật và nhân viên đổ rượu vào bồn như một nghi lễ. Rượu có tác dụng tươi tắn làn da nhờ polyphenol, đồng thời làm mới cơ thể theo cách thư giãn. Tiếp đó là bồn tắm cà phê, nổi bật với mùi thơm rất nhẹ nhàng, được cho là giúp thư giãn, làm đẹp da và xua tan mệt mỏi. Cũng không thể bỏ qua bồn sake, nơi rượu thật chảy nhỏ giọt từ những thùng gỗ lớn vào bồn tắm, tạo hương thơm dễ chịu, mang lại một cảm giác ấm áp và theo lời của spa thì nó có tác dụng cải thiện tuần hoàn máu. Cuối cùng là bồn trà xanh là một lựa chọn thanh khiết và thư giãn. Nước trà xanh từ Hakone hòa quyện trong suối nước nóng được cho là mang lại lợi ích cho da và hệ tuần hoàn. Tất nhiên là phía spa luôn nhấn mạnh đừng uống nước trong bồn vì mục đích là để ngâm chứ không phải là để uống. Trải nghiệm này không chỉ kỳ quặc để quay ảnh trên mạng xã hội mà còn được quảng bá như một hình thức spa làm đẹp và thư giãn thực sự, kết hợp giữa văn hóa tắm onsen truyền thống và sự sáng tạo táo bạo. Nếu bạn đang tìm một trải nghiệm tắm kiểu Nhật Bản mà không giống bất kỳ nơi nào, thì Yunesun chắc chắn là một nơi nên ghé qua. Samurai thích quan hệ đồng tính. Khi nhắc đến samurai, nhiều người thường hình dung ngay về những chiến binh cứng rắn, trung thành và sống theo tư tưởng võ sĩ đạo, nhưng ít ai biết rằng trong lịch sử Nhật Bản, mối quan hệ giữa các samurai còn có những góc khuất rất đặc biệt liên quan tới tình cảm đồng giới. Từ thời kỳ Edo, văn hóa Nhật Bản đã ghi nhận một hiện tượng gọi là Shudo, có nghĩa là mối quan hệ tinh thần và tình cảm giữa các chiến binh trẻ tuổi và những samurai trưởng thành. Đây không chỉ là quan hệ tình cảm đơn thuần mà còn là một phương thức đào tạo, gắn kết và truyền đạt kỹ năng chiến đấu. Trong nhiều trường hợp, samurai trẻ học hỏi từ bậc thầy của mình về chiến thuật, đạo đức, võ thuật và đồng thời phát triển mối liên kết tình cảm sâu sắc. Đặc biệt là mối quan hệ đồng tính này không bị xem là xấu hay là bị cấm trong xã hội thời đó. Ngược lại, nó được coi là một phần quan trọng của nền văn hóa võ sĩ, nơi tinh thần trung thành, lòng dũng cảm và sự gắn kết cộng đồng được đặt lên hàng đầu. Trong các ghi chép lịch sử, các samurai trưởng thành thường chọn một học trò trẻ để làm bạn đồng hành và đôi khi quan hệ này kéo dài nhiều năm, thậm chí ảnh hưởng đến sự nghiệp và danh dự của cả hai. Nhưng mối quan hệ ấy thường được thể hiện thông qua thơ ca, tranh minh họa và các ghi chép về đời sống hàng ngày, cho thấy sự kết hợp tinh tế giữa tình cảm, nghệ thuật và võ thuật trong văn hóa Nhật Bản. Một số học giả còn cho rằng Judo giúp samurai duy trì sự tập trung và kỷ luật bởi vì tình cảm sâu sắc gắn liền với trách nhiệm và trung thành. Khi chiến đấu thì những liên kết này sẽ khiến cho samurai sẵn sàng hy sinh vì đồng đội hoặc là bậc thầy, tạo nên sức mạnh tinh thần vượt trội trên chiến trường. Tuy nhiên thì sau thời Minh Trị, với sự hiện đại hóa và tiếp thu văn hóa từ phương Tây,
nhưng mối quan hệ này dần biến mất hoặc là bị che giấu, trở thành một phần lịch sử ít được nhắc đến, nhưng vẫn được ghi nhận trong các tác phẩm nghệ thuật, văn hóa dân gian và nghiên cứu lịch sử. Đặc biệt, Shudo còn là lý do khiến cho Nhật Bản chống lại đạo Cơ đốc do các nhà truyền giáo lên án hành vi quan hệ đồng tính. Trên đây là những sự thật thú vị về Nhật Bản. Nếu muốn chúng mình làm về đề tài nào, các bạn hãy để lại bình luận ở bên dưới nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.